Các bạn thân mến, chúng ta đang quay trở lại với Gặp nhau cuối ngày trên S Channel. Và ngay bây giờ thì hãy cùng mình điểm qua những thông tin nổi bật và đáng chú ý nhất có trong ngày hôm nay mùng 1 tháng 12 nhé. Vào sáng ngày hôm nay thì Khoa Bắc đã đăng tải một video trên kênh YouTube cá nhân của mình để chia sẻ chủ yếu về việc anh đã bị Johnny Đặng uy hiếp đến tính mạng như thế nào và đồng thời cũng tiết lộ thêm nhiều tình tiết bất ngờ trong sự việc này. Theo đó thì vào tối ngày 30 tháng 11 vừa qua, Khoa Bắc đã bất ngờ đăng tải một chiếc status rất dài để nói về việc mình bị bạn bè lừa gạt và lợi dụng. Cụ thể thì nam YouTuber này đã tiết lộ rằng mình đã bị sốc khi một người bạn mới quen lừa mất 30 tỷ đồng. Đây là lý do vì sao mà anh lại lựa chọn cách im lặng trong suốt một khoảng thời gian dài. Dù không chỉ đích danh cái tên nào, nhưng với những chia sẻ của anh chàng này thì netizen liền nghĩ ngay đến ồn ào nghỉ chơi với Johnny Đặng vừa qua. Cho tới sáng ngày hôm nay mùng 1 tháng 12, Khoa Bắc lại tiếp tục tung ra một vlog mới, hé lộ nhiều khía cạnh gây sốc. Theo Khoa Bắc thì anh đã bị Johnny Đặng uy hiếp sau khi có bất đồng trong một vụ việc liên quan đến vấn đề đầu tư. Nam YouTuber này có chia sẻ rằng, thật không ngờ có ngày mình bị chính người mang trong mình dòng máu Việt Nam nói tiếng Việt Nam uy hiếp. Không phải là từ một người xa lạ, mà là từ một người mình đã từng nâng đỡ, đầu tư hàng tỷ bạc. Bao hết cả danh tiếng và tiền bạc đã đành, mình đã im lặng bỏ qua, giờ còn uy hiếp cả tính mạng mình nữa. Trong phần bình luận trên YouTube thì nam vlogger này cũng đã chốt lại bằng một thông báo rằng nếu như anh không tiếp tục ra video nữa thì có nghĩa là bản thân anh đã gặp phải chuyện chẳng lành. Và cũng liên quan đến sự vụ lần này thì theo như dữ liệu từ CoinMarketCap, đồng tiền số của ông Hoàng Kim Cương Johnny Đặng đã lập đáy mới ở cột mốc 0,0176 USD trên 1 DBG vào lúc 23 giờ 39 phút ngày 30 tháng 11 trước khi tăng nhẹ lên con số là 0,023 USD vào sáng ngày 1 tháng 12. Mới đây thì một kỹ sư hàng không người Anh đã tuyên bố là có thể xác định được chính xác vị trí của chiếc máy bay MH370 đã mất tích cách đây 8 năm và điều này thì đang làm dấy lên một hy vọng rằng chúng ta sắp có thể giải mã được một trong những bí ẩn lớn nhất của ngành hàng không. Nói về chuyến bay MH370 của hãng hàng không Malaysia Airlines đã mất tích vào ngày 8 tháng 3 năm 2014 khi đang trên đường từ Kuala Lumpur, Malaysia đến Bắc Kinh, Trung Quốc với 239 hành khách và phi hành đoàn trên máy bay. Năm 2016, tại Úc, Malaysia và Trung Quốc đã nhất trí rằng một cuộc tìm kiếm chính thức sẽ được nối lại nếu như ba nước này có bằng chứng đáng tin cậy để xác định vị trí cụ thể của chiếc máy bay này. Và theo như thông tin được đăng tải trên Nine News, một kỹ sư hàng không người Anh có tên Richard Godfrey đã tuyên bố là đã phát hiện ra chiếc máy bay MH370 rơi xuống biển ở vị trí cách thành phố Perth khoảng 1.933 km về phía Tây. Máy bay này thì được cho là đang nằm ở độ sâu khoảng 4.000 m ở đáy biển. Ông Godfrey cũng đã dự đoán nghiên cứu của ông sẽ giúp chúng ta có thể tìm thấy chiếc máy bay MH370 này vào năm 2022. Được biết thì phần mềm nghiên cứu theo dõi hàng không của ông thì dựa trên phần mềm phát hiện và theo dõi mọi máy bay ở bất kỳ một nơi nào trên toàn cầu và dữ liệu từ hệ thống truyền tín hiệu yếu. Ngoài ra thì vào năm 2018, công ty Ocean Infinity tại Mỹ đã mở một cuộc tìm kiếm trong phạm vi khoảng 112.000 km trong khoảng thời gian là 3 tháng nhưng vẫn không thể tìm thấy chiếc máy bay MH370 này. Địa điểm mới được nêu trong báo cáo của ông Godfrey cách nơi Ocean Infinity từng tìm kiếm khoảng 28 km. Thông tin tiếp theo sẽ dành cho các tín đồ công nghệ có liên quan đến chương trình Hot Sale dành cho chiếc điện thoại mới nhất đến từ Xiaomi có tên là Xiaomi 11T đang có mức giá cực kỳ ưu đãi tại chuỗi cửa hàng Cellphone. Chiếc Xiaomi 11T sẽ mang lại cho các bạn rất nhiều những trải nghiệm ấn tượng với nhiều tính năng, kích thước màn hình 6,67 inch và đi kèm với chất lượng hiển thị Full HD+, tấm nền Super AMOLED. Máy được trang bị cụm camera chính với độ phân giải là 108 megapixel, mang lại hình ảnh chất lượng hơn. Hiệu năng vẫn được củng cố bởi MediaTek Dimensity 1200 Ultra cao cấp và đặc biệt là viên pin với dung lượng lên đến 5000 mAh với chế độ sạc nhanh tiện lợi và thích hợp để sử dụng cả ngày dài mà không lo bị gián đoạn công việc khi hết pin. Xiaomi 11T đang có mức giá giảm chỉ còn hơn 9 triệu đồng và được tặng thêm cả vòng đeo tay thông minh. Xiaomi Mi Band 6 trị giá khoảng gần 1 triệu đồng khi mua hàng vào ngày 4 đến ngày 5 tháng 12 tới đây. Đặc biệt là khi đặt hàng các bạn sẽ được giảm thêm 5% nữa, tối đa lên tới 500.000 đồng khi thanh toán qua ví Moca trên ứng dụng Grab. Vậy nên là nếu các bạn quan tâm thì đừng quên truy cập ngay vào đường link mà bọn mình đã để sẵn ở phần mô tả để có thể sở hữu chiếc điện thoại này nhé. Sau hàng loạt những đồn đoán liên quan đến việc Sơn Tùng MTP sẽ bí mật kết hôn và đã xây biệt thự tại quê nhà, thì mới đây những chia sẻ của những người hàng xóm sống quanh nhà của Sơn Tùng thì cũng đã cung cấp thêm những thông tin thú vị.
Theo như lời hàng xóm, từ trước khi con trai mình nổi tiếng thì bố mẹ Sơn Tùng vẫn hòa đồng sống với mọi người. Ngoài thời gian kinh doanh buôn bán thì mẹ của nam ca sĩ vẫn thường xuyên đi tập thể dục với hàng xóm, bố thì thường xuyên đạp xe vào buổi sáng. Còn với cá nhân Sơn Tùng cùng với em trai thì người dân tại đây cho biết, kể từ khi anh vào Nam lập nghiệp cho đến nay thì rất ít người bắt gặp nam ca sĩ khi về thăm gia đình, mà chỉ thỉnh thoảng thấy em trai thôi. Nhiều người ở cạnh cũng chưa từng gặp. Một người phụ nữ sống cạnh nhà Sơn Tùng đã cho biết, bố mẹ cậu ấy thì vẫn sống ở đây, còn cậu ấy từ khi làm ca sĩ đến nay thì chúng tôi ở ngay sát cũng chưa từng gặp. Có thể là Sơn Tùng về thăm nhà vào tối muộn nên là mọi người không ai thấy cả. Trước đây khi Sơn Tùng còn đi học thì vài lần có gặp cậu ấy sang bên đối diện để uống trà sữa. Còn từ khi cậu ấy vào Sài Gòn đến giờ thì chúng tôi chưa gặp, mà thi thoảng chỉ thấy em trai về thăm nhà. Về phía thông tin Sơn Tùng đã xây biệt thự tại quê nhà thì người hàng xóm cho biết những thông tin này thì chưa từng được nghe từ phía gia đình của Sơn Tùng mà chỉ xem thông tin ở trên mạng thôi. Vào đêm ngày hôm qua thì trận lũ lịch sử tại Phú Yên đã khiến cho nhiều người dân phải thức trắng đêm để di tản. Và theo như thống kê ban đầu thì đã có 8 người thiệt mạng do mưa lũ và hàng ngàn ngôi nhà của người dân thì vẫn đang ngập sâu trong biển nước. Theo như ông Nguyễn Trọng Tùng là Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Phó Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên đã cho hay, vào lúc 0 giờ ngày 1 tháng 12, lũ ở tỉnh này đã bằng đỉnh lũ lịch sử vào năm 1993. Trong khi đó thì chiều cường đã đạt đỉnh vào lúc 5 giờ cùng ngày khiến cho lũ chưa thể rút được. Lũ ở Phú Yên, Bình Định thì đã khiến cho 90% nhà dân ở ven sông Ba, từ quốc lộ 29 cho đến đường tỉnh 645 bị ngập nước. Nhiều khu vực ở đây thì nước chảy rất xiết và khiến cho việc cứu hộ cứu nạn cực kỳ khó khăn. Ngoài ra thì trong đêm ngày 30 tháng 11, lũ lên rất nhanh nên chính quyền các địa phương đã nhanh chóng sơ tán khoảng 2.100 hộ dân với hơn 7.100 người đi tránh lũ. Báo cáo về số liệu của cơn bão lịch sử vào đêm ngày hôm qua tại Phú Yên, Bình Định, Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tại tỉnh này đã có báo cáo sơ bộ về thiệt hại do lũ gây ra. 5 người đã bị lũ cuốn trôi ở Phú Yên, 3 người đã thiệt mạng ở Bình Định và ngoài ra ở thành phố Tuy Hòa cũng đã có một người bị lũ cuốn mất tích đến giờ vẫn chưa tìm thấy. Số ngôi nhà hiện tại bị ngập nước là 28.639 hộ, 5.522 mét đường nông thôn bị sạt lở và hư hỏng và kèm theo 9 cống bị hư hỏng nặng. Tổng thiệt hại sơ bộ lên tới 120 tỷ đồng. Và theo như ông Hồ Đắc Trương là Phó Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Định đã cho biết, hiện tại thì nước lũ đã rút dần, tuy nhiên thì nước rút chậm do ảnh hưởng của chiều cường. Nếu như thời tiết thuận lợi, không mưa thì dự kiến là trong ngày hôm nay, nước lũ sẽ rút hết khỏi các địa điểm ngập trên địa bàn toàn tỉnh. Các bạn thân mến, như vậy là chúng ta đã cùng nhau tổng hợp lại những tin tức nổi bật và đáng chú ý nhất có trong ngày hôm nay mùng 1 tháng 12. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn bây giờ thì xin chào, chúc các bạn ngủ ngon và chúng ta sẽ gặp lại nhau vào tối ngày mai nhé.